là về một đầu bàn thành thứ cha tu chư Giêsu lumbe cha tu chư Giêsu lumbe cha nữ lumbe ya tu chi sao in đàn tu cha tu chư Giêsu lumbe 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 cha nữ lumbe ya tu chi sao in đàn tu cha tu chư Giêsu lumbe cha có hai tên qua tu chư Giêsu cha lu xóa qua thọ theo bề và chư ông chư Giêsu cùng ngõ qua trong chiếc qua nhà vua thọ cho bề hào yên ông bê tu chư Giêsu ông bê tu chư Giêsu cùng cho gió có kết lưu ông thì đủ cứ sao lòng cao ly ô chư có lúc ta cho xia la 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 dí ra thế à, đây phải hôn tàu là à? tao mà Sau đó khu là đây chỉ hồ đi quý tù thế mà khu tàu. Đây ô tô đấy hồi tàu ra thì ra từ cái tàu mà. Sai nó anh có lò sai hồi nhớ lại con sai. Để chị hoặc thì cái son này chị phải hãy từ đây từ không có nhớ lại con sai. Vajtswv chỉ nhớ về mùa về Vajtswv cho cái lúa cái tua chỉ yêu Hallelujah.
chừng đô